con xưa rồi con ạ. Dạ vâng. Người ta muốn để lại cái cổ. À, dạ vâng. Đấy. Để lại cái kiểu là cái cổ. Dạ. Có cái này cải tạo lắm con ạ. Dạ vâng. Đấy. Tức là vẫn phải giữ lại cái nét của chợ Đông Xuân ạ. Đúng rồi. Bị chuyển đi thì các em thấy có phiền không? Có sẽ đả đảo. Tại vì ngôi trường này gắn kết của em về hồi cấp 2 hết ạ. Bọn em học từ lớp 6 lớp 9 ạ. Chỉ muốn là tất cả lãnh đạo của thành từ trung ương đến lãnh đạo thành phố và đến người chủ buôn bán ở đây đều nâng cao cái trách nhiệm phục vụ khách hàng lên thế thôi. Chào. It's too bad. Yeah, it's okay. Too bad for many people.
the city not allow to build very big or very high. Okay. Yeah. Because of the culture. Okay. Yeah, the culture of this city. So they must build is far away. Okay. So they want to move many people to go far away from this center. It's not a good idea. Oh, yeah. To build a higher building is not a good idea. Yeah, yeah. Okay. Because, for example, this area, they want to build a very modern market. Oh, here they want to build modern market. Yeah, they want to build. But I don't know why they stop this. Market. Yeah. So you think this market is good enough? I think it's not necessary. It's unnecessary to build a new building. I'm here. 生意不太好，不太好，商贸的不太好，不过就是很文化的地址，文化的cultural place. 大 con em mùi hoa xưa. Con đường vắng xì rào cơn mưa nhỏ, ai đó chờ ai tóc xõa vai mềm. Ta còn em cây bàng mồ côi mùa đông. Ta còn em nóc phố mồ côi mùa đông, mảnh trăng mồ côi mùa đông. Mùa đông năm ấy tiếng dương cầm trong căn nhà đổ, tan lễ chiều sao còn vọng tiếng chuông ngân. Ta còn em một màu xanh thời gian, một chiều vai nghệ sĩ lang thang hoài trên phố, bỗng thấy mình chẳng nhớ nổi một con đường. Ta còn em hàng phố cũ giao phong và từng mái ngói sổ nghiêng nào nào kỷ niệm chiều hồ tây. Ta còn em nóc phố
mồ côi mùa đông, mảnh trăng mồ côi mùa đông. Mùa đông năm ấy, tiếng dương cầm trong căn nhà đổ. Tan lễ chiều, sao còn vọng tiếng chuông ngân. Ta còn em một màu xanh thời gian, một chiều phai tóc em bay, chợt nhớ chợt hiền. Người nghệ sĩ lang thang hoài trên phố, bỗng thấy mình chẳng nhớ nổi một con đường. Ta còn em hàng phố cũ gieo phong, và từng mái ngói xô nghiêng nào nào kỷ niệm. Chiều Hồ Tây lao sao hoài còn xa, chợt hoàng hôn